Hello, xin chào các em. Hôm nay Vô Đồ Chơi sẽ giới thiệu cho các em một bộ đồ chơi nép. Đây là một bộ đồ chơi nép. Nói đơn giản hơn thì đây là một bộ đồ chơi phóng thanh xốp, súng phóng thanh xốp. Đây là một mẫu đặc biệt khi mà bộ đồ chơi súng bắn đạn xốp này dựa theo phiên bản của Avenger. Ok, ở ngoài thì chúng ta có thể nhìn thấy đây là một khẩu nép liên thanh có in hình các siêu anh hùng Avenger. Đây là một khẩu màu đỏ pha màu vàng, tượng trưng cho người sắt. Đây chính là người sắt, Iron Man. Ok, ở mặt trước thì chúng ta có thể thấy có hình của khẩu súng. Còn mặt sau thì chúng ta cũng có hình của khẩu súng. Ok, thì bây giờ thì anh sẽ bóc nó ra xem ở trong có gì. Đây là toàn bộ chi tiết ở trong. Wow, chúng ta nhìn thấy đây là hộp đạn cực kỳ nhiều luôn. Ngoài hộp đạn chúng ta có một phụ kiện, đó là kính. Đây chắc là một phụ kiện của đồ chơi, của bộ phóng thanh. Bây giờ chúng ta cùng nhau lắp khẩu súng này lên. Khẩu súng hầu như đã được lắp lên gần hết rồi. Bây giờ chúng ta chỉ việc lắp nốt các chi tiết còn lại. Cái chi tiết màu vàng này chúng ta lắp ở trên là bồng ngắm. Còn đây, cái này chúng ta lắp vào đằng sau. Đây là phần để chúng ta lắp pin nhé. Bộ đồ chơi này chúng ta cần pin. Ok, anh đã lắp pin vào đây rồi, và bây giờ chúng ta sẽ lắp tiếp vào phần đuôi. Ở đây có các lá đồng để chúng ta có thể truyền pin sang khẩu súng. Ok, đã xong. Còn bây giờ thì chúng ta lắp đạn vào và thực hành bắn thôi. Khẩu súng này có các chức năng nhé. Đây, khi chúng ta bể gập vào, ok, anh sẽ nói qua về chức năng của khẩu súng này. Thì đây chính là nút để chúng ta thay đạn này. Chúng ta kéo vào và mở lên, chúng ta sẽ có thể thay được đạn. Đây chính là hộp đạn của chúng ta. Hộp đạn này rất là nhiều.
Băng đạn chúng ta có 17 viên đạn. Chúng ta sẽ gập cái này vào, kéo xuống và gập vào. Ở dưới phần tay nắm chúng ta có một công tắc. Đây chính là công tắc. Khi chúng ta bật công tắc lên, súng sẽ hoạt động. Ok. Bây giờ thì anh sẽ bắn thử dùng khẩu súng này bắn. Còn đây chỉ là kính, các em có thể đeo kính vào và sử dụng súng. Và bây giờ thì anh sẽ bắn thử. Và chúng ta sẽ lấy hai transformer, kia chính là hai transformer của chúng ta làm mục tiêu. Ok, để bắn được chúng ta sẽ đây chính là phần ngắm. Và đây là công tắc để chúng ta bắn. Ok, vừa rồi thì anh đã bắn hết một băng đạn mà hai bạn transformer của chúng ta rất là vững, vẫn chưa đổ. Anh sẽ lắp thêm một băng đạn nữa và bắn. Ok, bây giờ anh sẽ tiếp tục bắn một lần nữa. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn rõ hơn, nhìn gần hơn một chút. Ok, và một băng đạn nữa nhưng mà transformer của chúng ta vẫn rất là vững chắc. Vừa rồi thì đã là màn thử súng của chúng ta. Qua hai lần thử súng thì anh cứ nhận xét là bộ này với tốc độ bắn khá là cao. Sức mạnh của bộ này thì cũng là tầm vừa. Một đặc điểm nữa của chúng ta đó là các viên đạn ở đầu sẽ có một phần bằng nhựa. Đây là phần mút. Khi chúng ta bắn vào kính hoặc là bắn vào mặt phẳng trơn, nó sẽ hút. Ok. Chúng ta có thể bắn vào tường, bắn vào kính nó sẽ hút lại. Anh sẽ thử ngay trên chiếc kính luôn. Chỉ cần bắn vào là sẽ hút. Chỉ cần chúng ta bắn vào mặt phẳng trơn là sẽ hút lại. Vừa rồi thì anh đã giới thiệu cho các em một bộ đồ chơi. Đó chính là khẩu súng bắn đạn dính, đạn xốp, nép, bắn tự động dùng pin. Pin thì chúng ta sẽ dùng pin A, pin con thỏ bình thường thôi, pin tiểu. Bây giờ thì anh xin chào và hẹn gặp lại các em ở các video sau. Các em nhớ ấn đăng ký kênh và like video nhé.